Bạn nâng điện thoại lên, lướt đọc lại một đoạn chat từ tuần trước. Rất ngọt ngào, rất sâu sắc. Cuối tuần rồi hai người còn đi dạo cùng nhau, nụ cười, ánh mắt, sự nồng nhiệt chạm đến cực hạn. Tưởng như thế giới này chỉ có gộp đôi lại mà thôi. Rồi qua đến hôm nay, họ im bặt. Chớp sáng tin nhắn tắt ngấm. Nếu bạn có chủ động hỏi han, thứ bạn nhận lại chỉ là vài câu trả lời nhạt nhẽo, lịch sự, đóng khung như nói chuyện với người lạ mặt. Bạn hoảng loạn. Bạn đem chuyện này kể cho hội bạn thân, rồi tự vắt tay lên trán thâu đêm để hỏi. Mình đã làm sai chuyện gì ư? Hay là họ đang bận quá? Có lẽ họ mang vết thương lòng sâu sắc từ quá khứ, nên sợ phải đi thêm một bước tiến cam kết. Nhưng hôm nay, thay mặt cho The Dark Defense, xin hất vào mặt bạn một xô nước đá tàn nhẫn. Dừng ngay việc tự viết kịch bản bi lụy cho họ và ngừng bào chữa đi. Bạn nghĩ họ mập mờ vì họ đang bối rối? Sự thật là trong rất nhiều mối quan hệ, situationship kiểu này, sự mập mờ không phải là một lỗi hệ thống, nó cũng chẳng phải sự non nớt. Sự mập mờ chính là một công cụ cực kỳ tàn nhẫn và đắc lực. Chào mừng bạn đến với khái niệm Strategic Ambiguity. Tình huống mập mờ chiến thuật. Trong đàm phán thương mại hay chính trị, người ta luôn chừa lại một khoảng tối mập mờ để không bị bắt thóp, giữ nguyên đặc quyền được xoay chụp và tối đa hóa lựa chọn. Optionality càng lâu càng tốt. Vậy tại sao người ta lại không áp dụng đòn đánh này trong tình cảm? Kẻ thao túng không hề ngốc. Họ thừa hiểu rằng một khi đã hứa hẹn rõ ràng commit, họ sẽ phải trả cái phí của trách nhiệm. Họ sẽ bị ràng buộc, phải chia sẻ thời gian, phải minh bạch, phải mất quyền độc thân. Thế nhưng nếu họ giữ một biên độ sương mù mờ ảo thì sao? Họ vẫn được quyền hưởng thụ 100% sự lo lắng, sự chăm sóc, những nụ hôn, sự xoa dịu cái tôi từ một kẻ khát khao, đang yêu tha thiết như bạn, mà tuyệt nhiên không phải trả một đồng phí cam kết nào. Bất cứ khi nào họ chán, họ hoàn toàn có quyền rút thẻ bài miễn tử ra và lạnh lùng bảo: chúng ta có là gì của nhau đâu mà bắt anh phải thế này thế nọ. Đó không phải là sự tinh tế của người đàn ông trầm tĩnh hay sự e ấp của người đàn bà nhiều suy nghĩ. Đó là một phi vụ đánh cắp cảm xúc hoàn hảo. Cái tài tình nhất của đòn đánh mập mờ này nằm ở điểm mù tâm lý của chính bạn. Trò chơi thao túng đỉnh cao không phải là bắt nạn nhân phục tùng, mà là ngồi im vậy vài giọt bánh mì để nạn nhân tự làm phần lao động đầy mồ hôi còn lại. Khi người ta tung cho bạn một mảnh thái độ nửa nạc nửa mỡ, tâm trí chắp vá của bạn sẽ lập tức vẽ ra một bức họa chân dung bi kịch. Bạn gọi sự thất thường lạnh nhạt của họ là sự bí ẩn có chiều sâu. Bạn gọi những ngày không có gì chắc chắn, hồi hộp mong manh, đó là phản ứng hóa học mãnh liệt, chemistry. Bạn chịu lấy sự đau khổ như ruột gan bị cào xé, đem đi bào chữa thành: tôi đang trải qua một mối tình thật điên rồ và khắc cốt ghi tâm. Nhưng không, thứ giữ bạn ở lại, chịu đựng cái rác rưởi của mối quan hệ cọt kẹt này, không phải vì tình yêu của hai người quá sâu sắc, mà bởi vì nó không đủ dồi dàng để bạn nổi điên dứt khoát bước ra, nhưng cũng chẳng đủ hiền hấu để bạn mỉm cười an tâm chìm vào giấc ngủ. Một cái móc treo nhọn hoắt, tẩm mỡ ngọt của hy vọng. Xin đừng ngây thơ nữa. Trưởng thành thực sự không phải là việc bạn bao dung, nhẫn nhịn và hy sinh chờ đợi cho kẻ mập mờ kia tỉnh ngộ. Trưởng thành là bạn đủ sáng suốt và đủ tự tôn để nhận ra cái mình cần phải đánh giá. Không phải là những nụ cười lấp lánh hiếm hoi của khoảnh khắc, mà là cái pattern, cái vòng lặp vô trách nhiệm của họ qua ngày tháng. Mọi sự thả trôi, không định danh một cái tên rõ ràng lúc này, chính xác định vị bạn là một option, sự lựa chọn dự phòng, một người lấp chỗ trống. Làm thế nào để tự vệ và thoát khỏi hố sương mù này? Hãy bật đèn pha, ánh sáng của sự lựa chọn dứt khoát là khắc tinh của mọi loại tà đạo tâm lý thao túng. Bạn có quyền hỏi trực tiếp: chúng ta đang là gì và quan hệ này đang đi về đâu? Nếu câu trả lời luếnh quĩnh, quay lại với kịch bản: anh không muốn mọi thứ quá nhanh, anh sợ làm em tổn thương, sao không thể cứ để vạn sự tùy duyên và tận hưởng lúc bên nhau? Ghi nhận lấy bộ máy tạo sương mù đó. Đó là lời xác nhận hoàn hảo nhất rằng bản hợp đồng này không cung cấp cho bạn một chữ bảo hiểm nào hết. Thứ làm bạn tự do không nằm ở việc họ sẽ trả lời bạn bằng một danh phận có tên gọi mỹ miều, hay họ sẽ quay lưng quất ngựa truy phong. Sự giải thoát nằm ở việc bạn có nhận ra giá trị của quyền quyết định của chính mình hay không. Khoảnh khắc bạn mỉm cười, bình thản và nói rằng: tuyệt đối không một kẻ nào được quyền nhận những thứ đắt giá từ tôi khi họ đang giấu tay trong bóng tối. Lúc đó,
bạn đã trở nên bất khả xâm phạm. Nhớ lấy, đừng tốn nửa đời người lang thang trong sương mù do kẻ khác nhả khói. Hãy là người rút lui. Hẹn gặp lại các bạn trên The Dark Defense, nơi chúng ta tự làm chủ quyền lực nội tâm.